Rồi em xin chào tất cả các bác. Rồi, hiện tại bên shop em có bán cái dòng máy khoan Bosch GBH2-26, máy 3 chức năng. Máy có chức năng là đục này. Mình sẽ tắt này cho các bạn xem nhé. Chức năng khoan bê tông. Và chức năng khoan không. Máy này thì hiện tại là trên thị trường nói chung là rất nhiều loại. Thì bên em là nó về cái lô hàng loại 1 các bác nhá. Nhưng mà giá bên em bán là rất hợp lý thôi. Giá là bên em bán là 900.000 một máy, bao ship toàn quốc. Anh em mà các bác mà mua máy thì là sẽ đặt cọc cho em thẻ nhá, rồi em sẽ ship hàng toàn quốc nhá. Thông số kỹ thuật của máy đây. Rồi, em xin cảm ơn các bác đã theo dõi video nhé. Xin chào các bác.